Thả ra. Không gian này nó hơi ngộ nghĩnh một tí xíu cả nhà. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì nói chung là sau những ngày Tết thì chúng ta lại thèm bánh mì rồi. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn bánh mì và một địa điểm mà mình cũng ít quay để mình chia sẻ cho cả nhà, đó là quận Gò Vấp. Ở đây ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với địa chỉ là mình lấy số 5 nha, ngay trường tiểu học Thanh Thông, số 5 Lê Lợi, phường 4, quận Gò Vấp. Chúng ta sẽ đi ăn bánh mì gà quay lu. Đây giờ mình đi tại vì muốn vô đây là phải đi vòng qua thì mới tới vô được cái xe của chị. Đây mời mọi người cùng xem cái xe. Rồi thì trước mắt chúng ta thấy là cái bảng là để bánh mì đồng giá 20, nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn. Cả nhà đừng quên like, share cũng như là nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Thôi nhảy ra ngoài lại. Đây là cái xe của chị bán. Mình thấy ở đây có bánh mì xá xíu, phá lấu và gà quay. Có bán thứ Bảy và Chủ nhật, tức là nguyên một tuần đều có bán hết, bán từ 2 giờ chiều cho tới 9 giờ đêm nha mọi người. Đây xe, bây giờ không biết mọi người có thấy rõ hay không, trước mắt chúng ta thấy là xá xíu nè, những cái đùi gà nhìn rất là ngon luôn. Đó, nhìn là biết quay liền nè, có cái sâu hồi xỉa qua nè, cọt cộng kẽm. Rồi thịt phá lấu, bây giờ chắc là phải vô trong để mình hỏi thăm chị. Rồi giới thiệu với cả nhà, đây là chị Thùy Dương. Chào chị, chị bán xe bánh mì này là ở đây là lâu chưa? Chị bán cũng được 7 năm rồi á. Qua 7 năm hả? Vậy mà bình thường chạy Gò Vấp không có quẹo ở đây, lâu rồi mới quẹo vô cái đường này lại cả nhà, cho nên là mới phát hiện cái xe này để mà quay chia sẻ cho cả nhà. Đây là chị đang bán lẻ cho người ta hay chị đang chặt để chất lên? Này là bỏ vô bánh mì á cưng. Dạ. Nhưng mà chị có bán lẻ không? Có luôn, này chị có bán lẻ luôn. Chị bán giá bán sao? theo lạng, một lạng 35. Lạng 35 là xá xíu. Đồng giá. Đồng giá hết. Phá lấu, tai heo gì cũng vậy. Đúng rồi. Có kẹt visit nữa kìa. Đúng rồi. Đây em xin phép chị nha. Để có ai tí như người ta đặt bánh á, ở xa chị làm cho lẹ để khỏi có đợi lâu. Đó, có số điện thoại. Thì mọi người nếu mà có mua ai ở gần đây có đoàn thể công ty gì đó, nhiều khi muốn đặt số lượng lớn gọi chị làm. Bánh mì luôn. Bánh mì. Đấy. Bỏ vô. Còn tai heo mắc hơn. Tai heo là mắc. Vô. Cái này chị đang chặt thêm á hả? Đúng không? Chặt cho nó gọn lên cho bớt lên trên nè. Dạ. Rồi, giờ nhà chị Thùy Dương chia sẻ một tí xíu, tức là từ đầu là mình đã bán là 3 loại gì luôn hả chị? Đúng rồi cưng, từ đầu bán 3 loại luôn. Wow. Gà, xá xíu. Ở nhà mình làm luôn hay sao chị? Đúng rồi, ở nhà chị làm hết. Cái này là toàn bộ quay trong luôn hết. Là xá xíu cũng vậy luôn, gà cũng vậy luôn. Không thấy rõ không giờ? Bị ngược nắng rồi đúng không? Đúng rồi, tăng sáng thôi. Lên. Đó, vậy nè, mọi người mới hình dung được cái miếng thịt. Wow. Để chị lấy cái đùi này ra quay cho miếng thịt này cho nó ngon. Nè, đó. Đây, cái đùi bên này nè, cứ quay bên này. Nè, cái miếng thịt bên đây nè. Mấy cái này là mà sao 2 giờ chiều chị mới bán lận, là buổi sáng không có kịp hả chị? Sáng chị làm không có kịp. Tại vì sáng là phải thức khuya phải không? Dạ. Rồi làm rồi khi nó không có kịp ra trễ lắm. Sáng chị làm. Rồi, bây giờ là chúng ta xem sơ được các nguyên liệu rồi ha. Em thấy bây giờ chị nhờ chị giải thích giùm em là em thấy ngoài là bánh mì đồng giá là như thế nào chị? Đồng giá là cưng ăn xá xíu, phá lấu với gà, hoặc là cưng ăn cái loại này á, là nó 20. Nhưng mà cưng thích ăn thêm tai cho nó giòn giòn á, lỗ 25. Còn dạ. nếu mà cưng thích ăn tai không á, lỗ 30. Rồi còn mà gà mà cưng ăn đùi á, hoặc là mà nguyên cái má đùi như vậy. Đây. Có má đùi nữa hả? Đúng rồi, là chị bán ở đây má đùi với đùi là một cái 30 lẻ. Nhưng mà nếu mà cưng muốn mà ăn vô bánh mì á là chị sẽ xé thịt ra bỏ vô bánh mì cho mấy cưng ăn. Làm ổ nó ra 33. 33 là đùi gà này cả nhà. Xé ra. Mua lẻ là 30. Nha, mọi người nắm rõ chưa? Nếu mà mua lẻ, nếu mà mọi người muốn ăn cái giá 20 á thì ở đây nè chị có sắc sẵn nè, những cái thịt nè, phá lấu, gà nè. Đó, ăn một loại nguyên liệu là 20, còn hoặc là 3 loại luôn 20.000 vẫn được. Là cái ổ này là 20 đúng không chị? Đúng rồi. Đó. Phá lấu không?
Kho lấu chan sốt lên. Ớt, rau thì thấy là có dưa leo với rau răm. Em thấy bán mấy cái loại này ít thì lại không bao giờ có ngò ha cả nhà. Không, đặc biệt nha, không xài ngò. Dạ đúng rồi. Nó chỉ đi với rau găm thôi. Dạ, em thấy ăn mấy loại này không bao giờ là đa phần không thấy ai có đừng ngò. Thường là bánh mì là đi với ngò không à. Dạ. Đặc biệt của chị là không đi với ngò, đi với rau găm rồi. Mình coi từng loại nha, mình coi cái đùi đi nè, đó mình coi kỹ nha, cái đùi được nướng trong lu nè cả nhà. Cận vô nè, đó óng ánh. Ủa cái này là mình nướng dạng mật ong hay sao chị? Cái này là mình xài mật ong, đúng rồi, có mật ong trong đó. Dạ. Cái này là màu tự nhiên hết nha. Dạ. Tất cả ở đây là chị làm đều là tự nhiên hết. Dạ. Ôi vậy cái đùi ngon quá. 30.000 một cái đùi. Đó, mọi người có thể mua về ăn cơm. Đây, má đùi. Má đùi. Rồi nè, em nhìn ở ngoài không biết cái này má đùi luôn á. Em tưởng nó nằm chung với này. Nhìn là tưởng xếp xíu. Dạ. Đó. Có bán hai loại thức ăn cái nào. Hai loại. Đó. Đó. Mà thịt lẻ thì chỉ là thường là đồ gà thôi đúng không chị? Đúng rồi, đùi không phải cái má đùi này chị xé ra nè. Là nó đó, nhưng mà nhiều người thích ăn nguyên cái. Đây. Còn cái này là xá xíu. Đây, sau này nó đẹp. Sau này ngon ghê á. Cái này là bề mỡ rồi bề nạc nè. Nạc nè. Đây, đó. Tới thiệt chứ. Đã quá. 2 giờ bán đến 9 giờ tối, không ngày nghỉ. Ngày chay vẫn bán luôn đúng không chị? Ok, mình làm ổ bánh mì của mình thôi. Ok, bây giờ mọi người ăn gì ta? Chứ hỏi mọi người vậy thôi chứ bây giờ cũng một mình cũng ăn không hết nổi được cả nhà. Bây giờ mình sẽ gọi là một cái ổ thập cẩm cho mọi người hình dung. 20.000 3 loại nha. Và một cái ổ tai heo. Giá tai heo lẻ và một cái ổ 20 không, và Phú sẽ mua thêm một cái đùi gà. Ok, nhà chị làm giùm em đi. Rồi. Ổ tai heo trước đi chị. Tai heo chút xíu thì xong. Ổ này là thập cẩm 20. Rồi chị làm chậm chậm nha. Rồi, nè để gà cho bán đúng nha. Đừng thêm bớt khi quay hình nhiều thì em đi nhiều quán nhiều khi họ cao hứng á, thấy quay nhiều khi dạ đúng rồi. Cái chừng khách lại mua ít xịu. Dạ. Ở đây bán cũng y vậy đó. Dạ. Đó 20.000 đầy ụ rồi đó. Đây. Ớt. Đó là để cho đẹp thôi nha cả nhà, lát mình bỏ ra nha. Phú ăn cay không nổi. Em sợ mấy ớt lắm. Rồi đó 20.000. Rồi. Tiếp theo để đó luôn chị. Rồi. Tai heo là 30 đúng không chị? 30. Mình nhớ giá rồi. Tại vì tai heo nó cái phần giòn này nè. Dạ. Nó rất là nhẹ. Khi mà mình làm nấu mình chín thì nó rất là nhẹ. Dạ. Đi ra bán nó phải, mà nó lại là mắc hơn những hàng khác nữa. Dạ đúng rồi. Cái giá tiền á, bởi vì bán tai heo không thì nó hơi cao. Đi quay nhiều em cũng thấy ở sau tai heo lại mắc hơn cái phá lấu. Cái phần này nó rất là nhẹ, nó chín là nó nhẹ lắm. Đó, bạn nào mà thích dạng ăn béo béo, ăn tai heo nè, giòn giòn béo béo. Đơn hay gì đơn? Đơn hả? Hỏi là phải đơn không? Tai heo. Mình bán food đi với lại Baymin hả chị? Lô ship nữa. Ồ vậy mình bấm lại cái gì chị? Bánh mì xá xíu phá lấu, gà quay. Là gà. Số gọi là cưng kiếm số 5 Lê Lợi nên đúng địa chỉ rồi là xong. Dạ rồi. Đơn hả anh? Hay ăn? Ổ này 30 nha mọi người. Em chút nha. Đây. Rồi, đó 2 ổ. Giờ một cái ổ ổ gì? Ổ xá xíu không hay gì? Dạ, xá xíu không. Ổ đùi gà. Xá xíu không với rồi bán em một cái đùi gà riêng. Đây, xá xíu. Đó, xá xíu không 20.000. Sốt này là chị làm đậm hay làm vừa? Cái này ở đây đặc biệt người ta thích ăn là cái nước sốt này nè. Dạ. Em ăn không đủ thì chan thêm. Rồi, đây là cái ổ xá xíu 20.000. Bây giờ chị lấy em cái đùi đi. Đùi 30.000 đúng không? Rồi, chị lấy em cái nào ngon thiệt ngon nè. Rồi bỏ vô kẹp ổ bánh mì luôn chị. Cái gì? Bỏ chị vui. Tới luôn á. Đó. Đùi gà. Kẹp bánh mì hả? Ổ này đủ không con?
Rồi ăn thôi. Ok. Chào mừng tất cả mọi người đã đến với chương trình Ăn Bờ Ngủ Bụi của chúng tôi. Sau nhiều năm vắng bóng nó quay trở lại. Nhưng mà ngày hôm nay thì cũng may mắn hơn được một tí xíu. Đó là được chị Thùy Dương cho mượn cái thùng đựng 2 cái ghế để ngồi ở kế bên trường học như vậy. Ngồi ha, một cái view rất là độc lạ. Chỉ có ở kênh chúng tôi. Rồi, thôi thì bây giờ Phú mời mọi người chúng ta cùng xem lại 3 cái ổ mà hồi nãy chúng ta mua nha. Đầu tiên là cái ổ xá xíu 20.000. Đây 20.000 nha cả nhà. Ủa, đúng rồi, ổ thập cẩm. Cái này là ổ thập cẩm nha. 20.000 vừa có phá lấu nè, xá xíu nè, rồi thịt gà, mà thịt gà ở dưới rồi không thấy được. 2 miếng ớt. Đây là cái ổ tai heo thì mắc hơn là 30.000 nha. Nhưng mà vẫn coi như là giá đồng giá từ 20.000 thôi. Mọi người có thể thưởng thức ổ bánh mì rồi. Và ai muốn đột phá đặc biệt như Phú á thì mua ổ 20.000 rồi mua thêm một cái đùi 30.000 về. Mình vừa ăn, mình vừa thưởng thức, vừa nhìn ngắm. Quá đã. No luôn. Bây giờ chắc giờ là Phú phải cắt ra rồi. Rồi thôi bây giờ Gia Phú xin mời mọi người, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bánh mì gà quay. Ok, bây giờ mình ăn từ thấp đến cao trước nha cả nhà. Ổ 20.000 đã cắt rồi. Đây, mình tách ra. Chỉ thẳng vô mặt thôi. Mình trải nghiệm trước, mọi người cùng trải nghiệm sao nha. Trước mắt thì Phú thấy cái bánh mì nó rất là giòn, mà cái bột ở trong thì nó sẽ hơi khô. Thường Phú ăn cái dạng bánh mì này nè, Phú thấy là ở xe nên có cái dạng mà cái tỏi á, nó sẽ tuyệt vời. Đó là cá nhân của mình, không biết là mọi người có ai giống Phú không, mà ít thấy có xe nào có, hiếm lắm. Phú thấy có một xe là cái nước sốt nó có tỏi trong đó. Nước sốt đậm đà. Ngọt mặn rất là vừa. Ê, chết trời, quay lấy miếng ớt ra rồi. Ôi rồi ôi. Cắn rồi, xe rồi đó. Cái này là cái gì đây? Này gì vậy? Cục gì ngọt à? Thịt gà. Mình mới ăn cái miếng này thôi, nhưng mà mình thấy là cái thịt gà nó có thấm cái gia vị. Một lát hồi mình ăn cái gà kia mình sẽ cảm nhận rõ hơn. Nói chung rất là nhiều gia vị. Khi mình cắn như vậy á, chúng ta sẽ cảm nhận được cái sật dai dai của cái xá xíu ngọt nữa, rồi béo béo của phá lấu. Cái thịt gà chúng ta sẽ khó cảm nhận hơn, tại vì nó nằm ở vẫn ở dưới. Cắn thì cũng đã. Bây giờ Phú lấy một miếng thịt lên ăn không. Cái thịt xá xíu này nó có cái độ đàn hồi rồi đó. Ngang nó sật dai dai. Xử nữa ở này qua phá lấu nữa. Hơn. Nước ở đâu bán hả chị? Rồi tắt cái bên. Em cảm ơn. Đây, cái ổ tai heo. Đây bên này. Đây. Đây nó muốn rời ở bánh mì anh. Bóc miếng tai heo ăn trước nha cả nhà ơi. Cái tai heo này á, vị nó sẽ không có quá đậm đó, nhưng mà mọi người thiêu chan cái sốt ăn kèm nó sẽ ok. Ra có cọng gì nữa. Cái tai heo này á chị cắt dày, và cái tai heo này á nó sẽ thiên về một cái chút tiếng về độ mặn, nó ít vị ngọt. Tơi lông tơ
Cái này bún hay xôi. Cho mọi người nắm rõ. Rồi, mình thì không thích ăn dạng tai heo nhiều lắm. Ăn nước sơ nha, mình qua cái ổ chót nha. Trân trọng nhân bảo vật luôn rồi. Trời ơi, giá trị thật của cái ổ này là 50.000 nha mọi người. Tại vì Phú mua 20.000 xá xíu, rồi mua một cái đùi gà riêng là 30.000. Nếu mà mọi người chỉ có lấy đùi gà không là 33.000 với 3.000 ổ bánh mì thì chị xé cái thịt đùi gà này bỏ ở trong. Nhưng mà nếu mà ai đang gấp thì ăn cái kiểu đó thì sẽ hơi tốn thời gian đó nha. Không, mình cứ mua sẵn những cái thịt gà chị tới xé. Đó, bây giờ mình lấy ra riêng. Đó, còn lại ổ 20.000 trong thịt nó bị đè bẹp nãy giờ rồi. Ổ 20 cũng tới hớp luôn. Bây giờ Phú ăn luôn cái đùi gà nha. Nãy giờ mình chưa cảm nhận cái thịt gà như thế nào. Đó, mọi người thấy cái đùi gà như thế nào. Nặng nha, này tán đầu bất tỉnh luôn. Còn cái chỗ này giống xá xíu. Ăn cái phần này nó có một chút cháy, nó thơm. Rồi cái lớp xốp bên ngoài rất là kẹo, nhưng mà cảm giác mình ăn á nó dính dính, nó ngọt. Miếng thịt hồi nãy mình ăn là nó đang dai dính. Đó. Ăn hơi miếng nữa nha. Ok luôn. Ồ, lớp da. Quá hớp rồi con. Bên trong rồi đó nha, vẫn ướt, đậm đà, béo. Thôi, để quan mang biết ăn sao luôn đó nha. Cái này giòn mỏng rồi. Cái giòn mà giòn tan đó nha. Cái phần ruột bên trong nó cũng mỏng. Cái xốp, giòn xốp. Mọi người, nếu mà ai là người đạo thịt á thì nên ăn dạng vậy. Còn không á thì mà ăn vậy á sẽ dễ ngán rồi đó nha. Tại vì cái lớp thịt này nó thật sự là khi mình cắn á, nó rất là đầy ụ. Cái ngọt của giống như mật ong, rồi ăn nó giống như roti vậy đó nha. Nó rất là đậm đặc. Cảm giác ăn trong miệng mình nó sẽ nó đậm đặc, dính dính lắm. Đó. Thịt gà ở trong không bị khô, ướt. Mà cái sốt đó thì nó cũng chỉ thấm ở một phần ở trên bề mặt của cái thịt thôi. Ok, ăn khác cả nhà nha. Ôi, không biết mọi người cảm giác như thế nào. Đừng có để gần quá bạn. Hiện nay là cảm giác của Phú là đang thấy sợ. Lần đầu tiên ăn một cái kiểu bánh mì như vậy, một cái ổ và một cái đùi. Cho nên là chắc là cũng phải mất độ 5-6 bữa thì mới thoát khỏi cơn ám ảnh này để mà trở lại với món bánh mì. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ nha. Ai yêu thích ăn bánh mì xá xíu hay phá lấu và đặc biệt là gà quay, bánh mì gà quay với giá chỉ từ 20.000 thôi. Đầy đủ giá cho mọi người có thể thưởng thức tùy loại. Thì thấy là sốt ở đây rất là đậm đà đó. Ai mà yêu thích cái hương vị này thì có thể đến đây để thưởng thức thử nha. Mà có điều lưu ý là hiện nay là do sinh viên chưa đi học lại, cho nên hiện nay là cái xe này nó vẫn còn là hơi là tùy lúc nó sẽ đông. Cho nên mọi người nếu mà ai ở Gò Vấp thì mọi người canh giờ để đến nha. Không thôi thì là hoặc là alo trước, không thôi để mất công mà hết rồi cái mình mất công uổng công mình đi. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.